chạy tới. Nguyên vạt này là không có ai mà đốt gom được hết trơn, tại vì hôm bữa mưa cho nên nó còn gom gì nè. Chủ ruộng không có đốt được mà cũng không phá cả được, nước nó lên lỉnh chỉnh luôn nè. Xới là im. Thấy anh tài xế mọi người. Tự làm nhà. Đắp bao đẹp luôn. Đất gom mà mình xới kiểu này là đẹp lắm. Không ai mà máy nào mà xới gom còn gom gạ gì mà đất đẹp gì đâu. Chỉ có máy sắp dựng xới nhà mới được vậy thôi. Anh tài xế nè. Hello ơi.